Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh móc len của Thơm Handmade. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc khóa hoa chuông. Trên đây là những mũi móc cơ bản mình cần dùng trong video này. Phần hoa các bạn có thể phối màu theo ý thích nhé. Ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn trong video này là màu vàng. Nguyên liệu gồm có len miêu cốt tông 50g, các màu y hình, kim móc 2.5mm và kéo cắt len. Bây giờ mình sẽ cùng nhau móc bông hoa trước này. Mình sẽ dùng sợi len màu vàng tạo vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi xích này, móc vào vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Mũi đơn đầu tiên này, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba, mũi đơn thứ tư, mũi đơn thứ 5 và mũi đơn thứ 6. Sau khi đã móc xong 6 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật, chúng ta sẽ kéo vòng tròn ma thuật lại. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi dời. Đó, đây là chân móc đầu tiên này. Đâm kim và kéo len qua, móc một mũi dời. Sau đó lên một xích để tiếp tục móc hàng thứ hai. Hàng thứ hai, chân móc đầu tiên chúng ta móc 2 mũi đơn chung một chân. Sợi thừa đằng sau này chúng ta nẹp lại và móc cùng nhé. Mũi đơn đầu tiên này, mũi đơn thứ hai chúng ta sẽ cùng móc vào một chân luôn này. Rồi chúng ta đã cùng móc được một chân đầu tiên là 2 mũi đơn chung một chân. Còn 5 chân móc còn lại chúng ta cũng móc tương tự như chân móc đầu tiên, đó là móc 2 mũi đơn chung một chân. Tổng cộng ở hàng này chúng ta sẽ có 12 mũi đơn nha. Sau khi đã móc đến cuối hàng thứ hai, chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi dời. Sau đó lên một bính, có nghĩa là lên một xích các bạn nhé. Hàng thứ ba, tại chân mũi lên bính chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Chân mũi thứ hai móc một mũi tăng. Ở hàng này các bạn móc theo cụm một đơn và một mũi tăng cho đến khi hết hàng thứ ba. Sau khi đã móc đến cuối hàng thứ ba, chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên của hàng thứ ba, móc một mũi dời, sau đó lên một bính để tiếp tục móc hàng thứ tư. Hàng thứ tư đến hàng thứ 7 thì chúng ta sẽ móc mỗi chân móc một mũi đơn, tổng cộng mỗi hàng chúng ta sẽ có 18 mũi đơn. Chúng ta đã lên được 4 hàng không tăng mũi. Để móc lên hàng thứ 8, chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên của hàng thứ 7, móc một mũi dời. Sau đó móc lên một xích để bắt đầu hàng thứ 8. Tại chân mũi lên mũi xích chúng ta móc một mũi đơn. Đó, chân mũi đầu tiên này là chân mũi chúng ta lên xích. Hai chân mũi kế tiếp chúng ta sẽ móc một mũi giảm tàn hình. Mũi giảm tàn hình các bạn có thể xem thêm ở phần video ngắn mình đã đăng. Chúng ta đã móc được một cụm, một đơn và một giảm. Chúng ta cứ tiếp tục móc theo cụm một đơn một giảm cho đến khi đến cuối hàng thứ 8 như vậy. Sau khi móc đến cuối hàng thứ 8, chúng ta lại đâm kim vào chân móc đầu tiên của hàng thứ 8, móc một mũi dời. Sau đó lên một bính để tiếp tục móc hàng thứ 9. Hàng thứ 9 này chúng ta để ý nha, tại
tại chân mũi móc lên mũi bính này, chúng ta móc một cụm bao gồm một mũi đơn, sau đó móc thêm một mũi nửa kép, và móc tiếp cho mình một mũi kép đơn vào cụm đó. Vậy là chúng ta đã móc được một cụm 3 mũi chung chân. Tiếp theo ở chân móc kế tiếp chúng ta cũng móc một cụm gồm 3 mũi, bao gồm một mũi kép đơn này, sau đó một mũi nửa kép, và cuối cùng là một mũi đơn. Vậy là chúng ta đã tạo thành một cụm họa tiết như thế này. Tiếp theo ở chân mũi kế tiếp chúng ta cũng móc như vậy theo công thức ghi trên màn hình các bạn nhé. Cứ 2 chân móc chúng ta được một họa tiết như vậy. Tổng cộng chúng ta sẽ có 6 họa tiết như vậy nha. Sau khi đã móc được 6 họa tiết như vậy là cũng hết hàng thứ 9 này rồi. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên chúng ta móc này. Móc một mũi dời nha các bạn. Sau đó móc lên một xích và chúng ta cắt len. Sử dụng kim khâu len để khâu dấu len thừa ra phía sau. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong bông hoa. Các bạn sẽ làm tổng là 2 bông hoa nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ lấy sợi len màu xanh để chúng ta móc phần lá. Để móc phần lá chúng ta sẽ tạo một nút thắt. Móc lên 16 mũi bính. Chúng ta đã móc được một dây xích gồm 16 mũi đơn. Tiếp theo chúng ta chú ý này, cái phần chân móc đầu tiên chúng ta sẽ bỏ qua và móc vào chân móc thứ hai nhé các bạn. Móc một mũi đơn vào chân móc thứ hai. Chân móc kế tiếp móc một mũi nửa kép. 3 chân móc tiếp theo chúng ta sẽ móc mỗi chân móc một mũi kép đơn. Sau khi móc xong 3 mũi kép đơn liên tiếp, chúng ta lại tiếp tục móc một mũi nửa kép ở chân móc kế tiếp. Sau đó tiếp tục móc một mũi đơn ở chân móc tiếp theo. Tại mũi kế tiếp chúng ta lại móc một mũi trượt. Mũi tiếp theo chúng ta lại móc một mũi đơn. Các bạn có thể để ý chat trên màn hình nha và làm theo nha. Và chân móc kế tiếp móc một mũi nửa kép này. Tiếp theo 3 chân móc kế tiếp chúng ta móc 3 mũi kép đơn ở 3 chân móc đó.
Sau khi đã móc xong 3 mũi kép đơn rồi, ở chân móc kế tiếp chúng ta lại móc một mũi nửa kép nha. Tại chân móc cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Sau đó móc lên một xích. Quay lại chân đó móc thêm một mũi đơn. Chúng ta bắt đầu quay sang bên đối diện để móc. Chân móc đầu tiên của phần đối diện bên kia sẽ là một mũi nửa kép. Ba chân móc tiếp theo chúng ta sẽ móc mỗi chân móc một mũi kép đơn. Sau khi đã móc xong 3 mũi kép đơn liên tiếp, chúng ta lại móc một mũi nửa kép ở chân móc kế tiếp. Chân kế tiếp móc một mũi đơn. Chân tiếp theo móc một mũi trượt. Sau đó móc một mũi đơn ở chân kế tiếp. Móc tiếp một mũi nửa kép ở chân kế tiếp. Tại 3 chân móc tiếp theo, móc mỗi chân móc một mũi kép đơn. Sau khi đã móc xong 3 mũi kép đơn, chân móc kế tiếp chúng ta lại móc một mũi nửa kép. Đến chân móc cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Vậy là chúng ta đã móc xong phần lá rồi. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi rời, sau đó lên một xích và chúng ta cắt len. Sau đó chúng ta giấu sợi len thừa này đi. Vậy là chúng ta đã cùng nhau hoàn thành xong chiếc lá. Tiếp theo chúng ta cùng lấy sợi len màu xanh và chúng ta móc lên 50 mũi xích để chúng ta làm phần dây đeo. Chúng ta cũng tạo một nút thắt. Sau đó móc lên 50 mũi xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Sau khi đã móc xong 50 mũi xích, chúng ta sẽ cắt len và để chừa ra một đoạn len thừa để chúng ta xỏ qua phần lá nhé các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ gắn phần dây đeo vào hai bông hoa. Đầu tiên chúng ta sẽ dùng kim khâu len để luồn sợi dây đeo này qua phần giữa của chiếc lá. Phần giữa của chiếc lá là mũi trượt nha các bạn. Các bạn sẽ điều chỉnh cho sợi dây không bị xoắn nha. Tiếp theo chúng ta sẽ lấy kim móc sợi dây đeo này qua vòng tròn bao thuật của bông hoa, rồi chúng ta cố định lại bằng cách thắt nút để bông hoa được
chắc chắn và không bị tuột dây nha các bạn. Đó. Bông kế tiếp chúng ta cũng làm tương tự như bông chúng ta vừa làm thôi. Vậy là chúng ta đã cùng hoàn thiện xong móc khóa hoa chuông rất là xinh như thế này. Nếu có thắc mắc gì các bạn hãy để lại comment bên dưới phần bình luận. Và đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ video và like video để ủng hộ mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.